xem ra lại sắp có chuyện. Vợ bé bất ngờ quay lại, cầm theo giấy tờ bệnh viện tìm Abu. Cô ta khẳng định mình đã mang thai, nhưng Abu tỏ ra vô cùng nghi ngờ. Anh cho rằng đứa bé có thể là con của chồng cũ của cô ta và kiên quyết đuổi vợ bé ra khỏi nhà. Vậy thì theo bạn, đứa trẻ này là của ai? Vợ bé thật sự mang thai hay chỉ là giả vờ? Xin chào mọi người, lại là chuyến đi hoang dã đây. Chúng ta tiếp tục theo dõi diễn biến tiếp theo. Vào ngày hôm đó, Abu nhận được hạt giống lúa mạch từ nhiếp ảnh gia. Anh dự định gieo chúng trên mảnh vườn vừa được dọn dẹp. Abu hy vọng khi lúa mạch chín có thể bán lấy tiền để cải thiện cuộc sống cho vợ cả và con gái lớn, mang lại tương lai tốt hơn cho gia đình. Sau khi vợ bé rời đi, cuộc sống của gia đình nhỏ dường như trở lại bình thường. Nhưng vấn đề mới lại xuất hiện. Vườn rau nằm trên sườn núi, việc thiếu nước trở thành nỗi lo lớn nhất. Abu rải đều hạt lúa mạch khắp vườn. Những hạt giống ấy chứa đựng hy vọng của cả gia đình. Sau đó, anh cầm cuốc lên xới đất. Dù đất núi khô cằn, nhưng đó là tài sản duy nhất của họ. Con gái lớn không chịu ngủ, vợ cả phải bế con vừa làm việc nhà. Càng lớn việc chăm sóc càng vất vả. Trong lúc đun nước, cuối cùng con gái lớn cũng ngủ. Nhưng khi đặt xuống, cô bé lại bật khóc. Vợ cả đành bế lên lần nữa. Đợi đến khi con ngủ say, lần này cô bé không khóc nữa. Vợ cả mới rảnh tay vào bếp chuẩn bị trà. Vợ cả mang trà ra vườn. Hai người ngồi xuống nghỉ ngơi. Nếu không có vợ bé quấy rối, cuộc sống hẳn đã yên ổn hơn rất nhiều. Sau một ngày nghỉ ngơi, chân vợ cả đã đỡ sưng hơn. Uống trà xong, cô cũng cầm cuốc xới đất cùng Abu. Điều này cho thấy cô hoàn toàn khác vợ bé. Cô sẵn sàng cùng Abu gánh vác mọi việc. Làm được một lúc, Abu bảo vợ cả đi nấu bữa trưa, còn mình tiếp tục làm vườn. Vợ cả hỏi, anh muốn ăn gì? Abu cười nói, chỉ cần cô nấu là anh đều thích. Vợ cả quay vào bếp, chuẩn bị bữa trưa từ những hộp đồ còn lại. Chỉ cần hâm nóng là có thể ăn. Chẳng bao lâu, bữa trưa đã sẵn sàng. Nhưng Abu vẫn còn bận việc. Anh nhờ vợ cả đem cơm ra cửa ăn cho tiện. Đó cũng là phần đồ ăn cuối cùng trong nhà. Abu cảm thấy bất lực vì không có việc làm ổn định, chỉ trông cậy vào sự giúp đỡ của nhiếp ảnh gia. Ăn xong, Abu lại quay về vườn tiếp tục làm đất, có sức hơn sau bữa ăn. Vợ cả cũng ra giúp. Bất ngờ có tiếng động trong nhà. Vợ cả vội chạy vào xem, phát hiện vợ bé đã quay lại và mang theo tin xấu. Vợ bé đưa ra giấy khám thai, nói rằng mình đang mang thai. Điều đó có nghĩa Abu không được đụng đến cô ta, nếu không sẽ bị kiện. Nhưng Abu hoàn toàn không tin. Anh cho rằng giấy tờ đó là giả. Vợ bé vẫn khăng khăng cô ta đã sống ở đây 3 tháng. Đứa trẻ chắc chắn là của Abu. Bất chấp mọi lời biện minh, Abu vẫn không chấp nhận. Anh vốn đã chán ghét vợ bé từ lâu. Abu nói thẳng, nếu thật sự có thai, thì đó cũng là con của người khác. Tờ giấy này chỉ là công cụ để vợ bé uy hiếp, để giúp cô tiếp tục ở lại trong nhà. Nhưng Abu hoàn toàn không dao động. Anh kiên quyết đuổi vợ bé ra ngoài. Abu và vợ cả mới chỉ yên ổn được 2 ngày, lại tiếp tục đối mặt rắc rối. Trong cơn tức giận, Abu ném luôn chiếc cuốc, rồi quay lại nhà, lần nữa đuổi vợ bé ra ngoài. Vợ bé đe dọa sẽ gọi cảnh sát vì không được đối xử thô bạo với phụ nữ mang thai. Abu và vợ cả chỉ biết bất lực, không biết khi nào mới thoát khỏi sự quấy nhiễu này. Xin chào mọi người, lại là chuyến đi hoang dã đây.
Nếu thấy video hay và hấp dẫn, nhớ bấm thích và đăng ký để ủng hộ mình nhé. Nhiếp ảnh gia đã chuẩn bị rất nhiều thực phẩm cho gia đình Abu để họ có thể đón đêm lễ trọn vẹn. Tại địa phương, ngày mùng 5 tháng 2 được gọi là đêm Gia Gia. Đó là đêm dài nhất trong năm. Mọi người thường thức khuya, chờ ánh bình minh, các cặp đôi quây quần bên nhau. Trong sự ấm áp, năm nay nhiếp ảnh gia không chỉ mang đồ ăn, mà còn tặng con gái lớn đồ chơi biết nói, cùng 2 quả bóng sặc sỡ, làm không khí lễ hội thêm rộn ràng. Abu nói với vợ cả, việc vợ bé rời đi khiến họ cuối cùng cũng được thả lỏng, tận hưởng trọn vẹn đêm Gia Đa. Nhưng khi về phòng, cả nhà phát hiện bị mất điện. Điều này khiến niềm vui bị ảnh hưởng. Thật may, con gái lớn tự chơi với bóng và đồ chơi, còn Abu và vợ cả bắt đầu chuẩn bị đồ ăn. Họ lấy ra đủ loại nước trái cây, kẹo bánh và đồ ăn vặt. Abu thấy chó mẹ đứng ngoài cửa, nên vào bếp, lấy bánh cho nó ăn. Không còn đồ hộp nó cũng ăn rất ngon lành. Để tránh đàn dê phá hoại lúa mạch mới gieo, Abu vội đuổi chúng đi. Sau đó anh mang từ xe vào một đĩa trái cây. Con gái lớn tò mò nhìn ngắm. Vì là đồ thủy tinh nên Abu cất kỹ. Để dỗ con gái lớn, anh đưa cho cô bé 2 quả bóng. Đến tối điện đã có trở lại. Abu treo đèn trang trí trước nhà. Gia đình 3 người mỉm cười hạnh phúc trong ánh đèn lấp lánh. Họ trải khăn, bắt đầu thưởng thức bữa tiệc. Abu lần lượt giới thiệu món ăn để ai cũng được nếm thử. Đây là đêm lễ đầu tiên. Sau khi vợ bé rời đi, họ ăn mừng sự hòa thuận của gia đình. Trước quá nhiều đồ ăn, cả ba đều hơi bối rối, không biết nên bắt đầu từ đâu. Từ khi dọn đến đây, họ chưa từng có một bữa ăn thịnh soạn như vậy. Tất cả đều nhờ nhiếp ảnh gia giúp đỡ. Sau khi ăn một chút, Abu mang pháo hoa ra ngoài. Con gái lớn hơi sợ, nhưng vẻ đẹp của pháo hoa làm đêm lễ thêm rực rỡ. Cả nhà cùng hạnh phúc bên nhau. Bắn pháo xong, cả nhà quay vào trong, tiếp tục bữa tiệc. Đêm lễ này có ý nghĩa vô cùng lớn với gia đình Abu. Đồ ăn nhiều đến mức Abu còn định chia bớt cho hàng xóm. Không còn vợ bé quấy phá, họ có thể yên tâm quây quần bên nhau, tận hưởng sự ấm áp gia đình. Abu chỉ mong vợ bé sẽ không bao giờ quay lại. Gia đình 3 người này đã đủ hạnh phúc. Dù cuộc sống còn khó khăn, nhưng chỉ cần ở bên nhau, đó đã là hạnh phúc lớn nhất. Abu và vợ cả luôn tôn trọng nhau, hiếm khi tranh cãi. Họ chỉ mong bình dị sống tốt từng ngày và nuôi con gái lớn trưởng thành an yên. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau.